Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C-Thăng.net. Bài số 14, chọn các đối tượng bằng phương thức Select Crossing Polygon trong AutoCAD. Đầu tiên mở Visual Studio. Mở lại dự án mà chúng ta làm trong lần trước. Chúng ta sẽ tạo một lệnh mới với chức năng đếm các đối tượng bằng phương thức Select Crossing Polygon trong AutoCAD. Chúng ta đặt tên lệnh mới là Select Crossing Polygon. Tiếp theo bên dưới thuộc tính block sẽ là một hàm. Chúng ta sẽ tạo một biến document để lấy bản vẽ hiện hành. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến editor. Khai báo một biến prompt string option và hiển thị bên dưới command line với nội dung yêu cầu người dùng nhập vào tên layer mà bạn muốn tìm đối tượng thuộc layer đó. Thiết lập các thuộc tính của prompt string option. Thuộc tính thứ nhất là không cho phép người dùng để khoảng trắng. Thuộc tính thứ hai là thiết lập hiển thị giá trị mặc định là số 0 là layer 0. Tiếp đến mình sẽ khai báo một biến prompt result để lấy tên layer người dùng nhập vào. Kiểm tra tình trạng và lấy kết quả người dùng nhập vào. Mình sẽ tạo sẵn hai tình huống khi người dùng nhập vào thành công và hủy lệnh như sau. Tình huống 1 là nếu người dùng nhập vào và bấm nút Enter. Chúng ta sẽ tạo một bộ lọc kiểu màng một chiều type value với số lượng phần tử là 1. Chúng ta sẽ thiết lập giá trị cho bộ lọc là sẽ chỉ lựa chọn các đối tượng thuộc layer mà ta đã nhập trước đó.
Tiếp đến là vị trí phần tử, do ngay từ đầu mình khai báo số phần tử của mảng là 1 nên chỗ này mình sẽ để số 0. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến selection filter. Chúng ta sẽ truyền vào một biến kiểu bộ lọc cho selection filter này. Tiếp đến chúng ta sẽ tạo ra 4 điểm A, B, C và D kiểu point 3D để phục vụ cho việc chọn các đối tượng trong vùng crossing polygon. Điểm A có tọa độ x, y, z là 0, 0, 0. Điểm B có tọa độ x, y, z là 10, 0, 0. Điểm C có tọa độ x, y, z là 10, 20, 0. Điểm D có tọa độ x, y, z là 0, 20, 0. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến kiểu point 3D collection. Sau đó, mình sẽ lần lượt thêm các điểm A, B, C và D vào biến point 3D collection. Khai báo một biến From Selection Region để lấy các đối tượng trong bản vẽ thông qua phương thức Select Crossing Polygon. Truyền vào biến point 3D Collection và một biến bộ lọc. Kiểm tra tình trạng và lấy kết quả người dùng nhập vào. Nếu có đối tượng nào thuộc layer mà bạn nhập vào ở trước đó, thì chúng ta sẽ tạo một thông báo với nội dung có bao nhiêu đối tượng thuộc layer đó, nằm trong vùng Crossing Polygon được tạo bởi 4 điểm A, B, C và D bên dưới command line.
Nếu không có đối tượng nào thuộc layer mà bạn nhập ở trước đó, thì chúng ta sẽ tạo một thông báo với nội dung không có đối tượng nào thuộc layer đó bên dưới command line. Tình huống 2 là nếu người dùng bấm nút ESC thì chúng ta sẽ tạo một bảng thông báo rằng người dùng đã bấm nút ESC. Như vậy mình đã code xong cho lệnh chọn các đối tượng bằng phương thức Select Crossing Polygon. Bạn chọn Build Solution. Mình sẽ mở lại bản vẽ mà mình dùng để test cho lệnh Select Crossing Window của bài trước để test lại câu lệnh này. Bạn gõ câu lệnh netload để tải tập tin DLL. Bạn gõ câu lệnh mới mà bạn mới viết là Select Crossing Polygon. Các bạn sẽ thấy một dòng thông báo yêu cầu các bạn nhập tên layer vào, và có hiển thị sẵn tên layer không? Hiện tại trong bản vẽ chỉ có 3 đối tượng thuộc layer không? Mình muốn câu lệnh tìm xem có đối tượng nào thuộc layer không bằng cách bấm nút Enter. Câu lệnh sẽ thông báo có 3 đối tượng thuộc layer không? Mình sẽ kiểm tra xem 4 điểm của hình chữ nhật này có đúng là 4 điểm A, B, C, D không nhé. Mình sẽ vẽ 4 point cho 4 điểm tạo thành hình chữ nhật này. Điểm A có tọa độ XY, Z là 0, 0, 0. Điểm B có tọa độ XY, Z là 10, 0, 0. Điểm C có tọa độ XY, Z là 10, 20, 0. Điểm D có tọa độ XY, Z là 0, 20, 0. Sau đó bật chế độ hiển thị điểm trong AutoCAD cho các bạn dễ quan sát. Chúng ta sẽ xem tọa độ XY, Z của từng điểm trong Property. Xem có giống với các điểm mà chúng ta đã khai báo trong Visual Studio không? Bạn gõ lại câu lệnh Select Crossing Polygon để tiếp tục test. Giờ mình nhập tên layer là 1 và bấm nút Enter. Câu lệnh sẽ thông báo có 2 đối tượng thuộc layer 1.
Bây giờ mình sẽ đổi layer cho hai đối tượng là Polyline và Mertex thành layer 1. Bạn gõ lại câu lệnh Select Crossing Polygon để tiếp tục test. Giờ mình nhập tên layer là 1 và bấm nút Enter. Câu lệnh sẽ thông báo có 4 đối tượng thuộc layer 1. Bạn đã viết thành công câu lệnh chọn các đối tượng bằng phương thức Select Crossing Polygon trong bản vẽ. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích, nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.